河山，仰望蓝水云烟，翩翩却落人间。抬手。 Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến một địa danh nổi tiếng khác của Ninh Bình, chính là Tam Cốc. Toàn bộ hành trình khám phá thì kéo dài khoảng 2 tiếng đồng hồ. Ở Tam Cốc thì đắt hơn ở Tràng An 100.000 đồng và chỉ có một tuyến đường duy nhất. Tam Cốc ở đây có nghĩa là ba hang. Cả ba hang này đều được tạo ra từ dòng sông Ngô Đồng chảy qua núi Đá Vôi. Hang cả có chiều dài 127m, hang 2 là 60m và hang 3 là 50m. Vào đây mọi người có thể tham quan Bích Động, nơi có 3 ngôi chùa được xây cất tôn tạo trên sườn non của vách núi, và tham quan mộ tháp bằng đá trong vườn chùa. Chùa Bái Đính là một ngôi chùa cổ có niên đại hơn 1000 năm. Nơi đây còn được đồng chí Trần Tử Bình chọn làm khu căn cứ cách mạng Quỳnh Lưu vào ngày 6 tháng 1 năm 1943. Ông kêu gọi toàn dân đứng lên kháng chiến, đóng góp vào thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945. Do vậy mà ngày 6 tháng Giêng hàng năm là ngày lễ hội chùa. Chùa Bái Đính được phân làm 2 khu là khu chùa cổ và khu chùa mới. Khu chùa cổ thì gồm giếng ngọc, động thờ tổ sư, động thờ Phật, động thờ Mẫu, thánh Cao Sơn. Khu chùa mới gồm cổng Tam Quan, hành lang La Hán, gác chuông, điện Quan Âm, điện Giáo Chủ, điện Tam Thế. Đến với Ninh Bình thì không thể bỏ qua đặc sản dê núi đúng không nào? Nhà hàng dê Chính Thư nằm ngay trong phố cổ Tràng An. Anh chủ quán ở đây có truyền thống nhiều đời làm thịt dê. Đang khát nước làm bát tiết canh. Gọi nhanh trước bát tiết canh dê này thì các món khác lên là vừa. Ăn có mấy thìa là xong bát tiết canh thôi. Ăn cứ dẻo dẻo dai dai như là thạch ý. Tiết canh dê thì bên trong cũng đánh với sụn như các loại tiết canh khác. Trời ơi, mình nghĩ là mình không hợp với món này. Sau khi ăn trưa xong mình sẽ đi leo hang múa. Do vậy mình đã quyết định gọi món chân dê hầm ngải cứu. Ăn gì thì bổ nấy mà nhỉ. Chứ còn đi được vào đây. Dùng đũa gặm xương hơi cồng kềnh. View của quán nhìn ra hồ, có núi Đá Vôi. Đây là món thịt dê xào xả ớt có giá 200.000. Các món ở đây thì gần như có giá tiền tương đương nhau. Không khí thật trong lành, vừa ăn vừa ngắm cảnh đậm chất miền Sơn Cước. Bên kia bờ còn có thuyền của nhà dân đậu ở đó. Nước sốt chấm cơm cháy ở đây thì được nấu từ nội tạng của con dê. Nhìn rất đặc và sánh nhưng mình thấy hơi nhạt. Mình thì có khẩu vị ăn khá mặn nên là mình thích ăn cơm cháy chả bông hoặc là rong biển hơn. Cơm cháy nước sốt thịt dê này thì nó có độ béo và ngậy. Vị thì chỉ ngọt thanh thôi. Ăn hết chân dê rồi còn ngải cứu thì không ăn được. Bakit kanino
Di mapigil ang iyong ganda. Ang sintang na daramay di mo pinapansin. Kahit sang gabi, palihim na nagduduyan sa isang babae na mayroong kasintahan. Laging kapiling ngunit sa iba'y sumasagi. Ngunit hindi maawat puso kong naglalamay. Labis kong tiniis ang sakit at paghihirap ngunit. Đầm Sen ở dưới chân núi Ngoạ Long thuộc khu du lịch Hang Múa là một địa điểm hấp dẫn, đặc biệt vào mùa sen nở từ tháng 6 đến tháng 7. Ở đây thì có sen trắng và sen hồng. Đầm Sen ở Hang Múa có thể được coi là một trong những đầm sen đẹp nhất ở Việt Nam vì xung quanh của đầm sen được bao bọc bởi núi đá vôi sừng sững. Mọi người thường hay thuê quần áo và chụp ảnh với sen ở đây. Động Hoàng Hổ thì nằm ngay chân núi Hang Múa. Trước cửa hang thì có tượng một con hổ, còn có cả bát hương thờ nữa. Đi sâu vào bên trong nữa sẽ thấy có một cái giếng. Mà hôm nay trong động bị ngập nước nên là mình không đi sâu vào bên trong nữa. Mọi người có thấy lạ không? Cả cái khu này được gọi là Hang Múa, nhưng hang động ở dưới Hang Múa thì được gọi là Hang Hổ. Còn núi để đi lên Hang Múa thì lại gọi là núi Rồng. Còn khi leo lên đến đỉnh thì lại không thấy có một hang động nào hết. Để lên được đỉnh thì phải vượt qua 486 bậc đá. Bậc đá ở đây thì rất là dốc nên đi giữa chừng mọi người sẽ ngồi ở ghế để nghỉ. Khi đi đến khoảng 2/3 đường sẽ có 2 ngã rẽ dẫn đến 2 đỉnh núi đôi. Ngã rẽ bên phải sẽ dẫn đến một đỉnh núi thấp hơn có một tòa bảo tháp. Bảo tháp trên đỉnh núi Ngoạ Long Hang Múa mang ý nghĩa biểu trưng về vũ trụ. Đế vuông là đất, phần bầu tròn là nước, các nón nhọn hướng lên trời là lửa, lọng tre là gió và đỉnh tháp là hư không. Việc xây dựng các bảo tháp này trên đỉnh núi cũng mang ý nghĩa tâm linh, thể hiện sự kết nối giữa con người và trời đất, giữa thế giới vật chất và thế giới tâm linh. Mình thì không rẽ theo hướng bên phải mà mình rẽ theo hướng bên trái, chỉ theo cảm tính thôi. Vì ở trước ngã rẽ thì cũng không có biển chỉ dẫn, nhưng mà rẽ sang bên trái mới là đường dẫn lên đến đỉnh cao nhất. Nơi đây có đài quan sát tượng Phật Bà Quan Âm và một con rồng. Từ trên đài quan sát bạn có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh vẻ đẹp của vùng đất Tam Cốc, Tràng An cũng như dòng sông Ngô Đồng. Ở đây thì cũng có thể nhìn được một bảo tháp khác, nhưng chỉ là không có đường để đi ra bảo tháp đó thôi. Tượng Phật Bà Quan Âm nằm trên đỉnh núi mang ý nghĩa về sự giác ngộ và sự giải thoát. Hình ảnh con rồng đang múa lượn chính là ý nghĩa cho cái tên của ngọn núi này. Thật ngưỡng mộ những người mặc váy và trang điểm leo lên đây. Lúc đi xuống chân mình run luôn á. Mọi người không nên leo núi vào giữa trưa như mình nha. Tôi không đi xuống mà tôi bò xuống. Thật ra khi mình đi về mới là lúc người ta đi leo núi. Người ta thường leo núi Hang Múa vào khoảng 3-4 giờ chiều đổ ra. Bởi vì lúc đó thì đỡ nắng rồi. Chụp ảnh ở trên đỉnh núi thì cũng sẽ đẹp hơn. Leo núi thì cũng sẽ đỡ vất vả hơn.
darkness follows you.